mấy group PUBG mà PUBG Việt Nam à, anh lúc anh ấn like xong anh link Anh thẳng không cái biết, livestream anh vô trong đó, anh đâu biết mấy group đó. lâu lâu người ta coi đấy. Anh biết là anh đã link vô rồi, anh đâu biết mấy cái group đó đâu. Anh search PUBG VN là ra. À, Mấy em thấy tụi nó like nhóc chết. Ba hai một không? 331 đủ mới 20 cái địch. Anh Cao like trên Ơi, phải luôn, có flagon nào không nào thấy à? không đâu nút rồi đó đâu. Lên vô bo bắn luôn không? để tôi thấy ông Louis chạy nè, chạy theo nhìn gì bắn mà giờ Bật chết mẹ. Áo vàng. đồ mà Đồ, anh chính Cao xác à. đá chỉ cần lên bắn giải ao làng luôn, bắn giải ao làng hay mấy trận nữa. Cao nổi tiếng liền. Chăm Anh còn biết anh có thời gian không? Gần đây có người đó. Ngày Thì bom á, ngày bom có người á. bị nghịch múi giờ Việt Nam á, khó chơi. như hồi sáng này nó đang bắn lên. Ừ. Đâu sáng nay đâu có like đâu. Quên độ về quê rồi. Má sao tôi bắn méo dữ người ta? Rồi mới bắn Tôi không biết dơ thẳng lên sao, dơ thẳng lên sao vậy? Cứ để thẳng thẳng lên thôi, cứ để thẳng hết cường độ thôi được rồi. Phải Sao lồ. đâu? Tính cũng vô mà, vô mình được kìa. Này bắn người được, tính này bắn người. Bên 30 bắn còn lại nữa, qua bên Việt Nam bắn bên 250 sao chơi. Ủa bên anh tới 250 hả? Em có 200 à? Bắn Việt Nam vui lắm. Thì vị trí địa lý nè em. Và bữa lúc trước nó lên 400 300 luôn. Tào lao. Không, tao chơi với Tiến là toàn bị 200 không à. Ông Tí có bạn Việt Nam à? Rồi bắn với mấy nhóc nhỏ vui lắm. Rồi ghẹ ông nhóc nhỏ. Mà nước quá trời. Có giáp 2 mũ 2. Tiên đoán, ai đúc trên đó. Đúng rồi. Ai đúc. Ừ. Ai đúc. À, cái team refund này mình gặp hoài rồi nha. Chết mẹ ơi. Trân trọng là có cái ba lô 3 với cái giáp 3 mũ 3 chắc chắn luôn á. Tên refund. Team này gặp hoài à. Hồi trước hồi lúc anh còn bắn thường anh gặp hoài à. Refund chỉ có một thằng trong NA à. Gặp mấy team mấy đứa tên refund nhiều lắm luôn á. Nhất có 3 4 đứa. Coi đi. Đây gì chẳng đó. Đô ra ông nào bắn lên tôi nó đánh sạch rồi. Chuẩn luôn. Ai xài đạn 7 bắn đi. Không, tôi xài đạn 5 rồi, mới đổi đạn 5. Thôi vậy uổng thế. Thôi tôi bắn luôn. Trong nhà nó có đạn 7 nhiều lắm á. Nãy tôi mới đổi cái AK rồi. Bắn AK không à. Tôi dư cầm be này nha. Ok. Tôi có này cho ông này. Tôi giống cái salon á. Lấy cầm be không? Cái salon AR nãy á. Có này đưa. Đó. Có như bút bồ vậy. Xây giật phải lồn. Ủa hình như trong mobile Rosa nó giật lắm hay gì á? Không dạ hèo à. Dạ hèo à, êm lắm. Vô là cài nát lên luôn á. Kim đạn 7. Ê anh Cao nghiên cứu trên Facebook đi anh Cao, rồi em share cho. Lấy lượt view đâu. Share trên Facebook xong rồi cái anh đưa cái link YouTube của anh á. Livestream đó luôn.
để anh test. Anh làm được vừa YouTube vừa Facebook được mà. Đúng rồi. Ôi, Ủa tiền tại YouTube mạng. mình setting nó chỉ có 70 b thôi. 720. 1.0 đâu. 720 hơi bị sida. 1.0 như phải setting cái gì nữa, không biết. 1.0 là phải đủ cái cái quest của nó đó. Đúng rồi. Ừ. Nếu có làm một lần trên chơi GTA lên 1080 mà bữa cần chỉnh lại thì không còn nữa. Mấy ông chỗ này có biến nha mấy ông. Mèo cầm Krasa luôn. Krasa. Tụi Mỹ nó kêu là Krasa không á, chứ nó không kêu Krasa đâu. Vậy à? Ừ. Raza. Nãy như có thằng ném bơm tự sát ở đây nè. Đây á. Nhà kho hay gì đó, gần cầu. Cái cây Krasa này bắn trong PUBG Mobile đã lắm. Đúng rồi. Gắn Có cái bạn nào cầm cấp 8 đồ sấy không giật tâm luôn mà. Nam Blue. Blue là MK. MK quên. Chết rồi, nhớ tên bạn mà nhớ lộn súng. Fan mà. Em fan mà. Bạn bắn hồi bạn tràn data luôn mà. Đẹp lắm. Cầm AK X6. Sấy không trượt phát nào luôn. Nãy sát biển bút cao nó mới bắn thính ấy. Cao mà, ok. Sát biển bút cao. Mấy cái này nó lút rồi ông ơi. Nó lút sạch sẽ luôn. Có 4 kìa, mèo bên trái nữa. Em không bắn, em có cấp 6 à. Ồ. Có xe. Có xe à? Đúng rồi. Cái câu nhỏ này. Còn nó đi cùng với cái top nữa. Hình như nó thấy tôi rồi hay sao ấy. 185. Nghe đã. Sát bên trên luôn nè. Trời ơi, con nào hả? Bên trên không nghe được tiếng hả em? Sát bên luôn. Hả? Sao anh? Nãy không nghe tiếng bước chân đó hả? Em có nghe. Vậy là chắc thằng đó không nghe em. Đi vòng rồi nè. Ừ, thằng đó nó không nghe em. Chưa bo luôn. Anh yên tâm, từ khi em biết anh livestream là em sẽ cố gắng bắn thật mạnh rồi. Yên tâm. Đồ có liên quan. Sẽ có một ngày em sẽ giết được cái team địch mẹ. Cái gì được nè. Team Ice gì đó. Ice. À. Vega nữa kìa. Ui, có thằng Viga Việt Kiều kìa. Ừ, chửi cũng khác lắm á. Chửi nữa. Chưa gặp bao giờ. Chưa chửi. Nói chung á là tụi nó rất là bình thường, nhưng mà khi mà tụi nó giết được cái team Việt Nam là tụi nó sẽ là nó bật mod rồi được bật cái mod cho trẻ trâu lên để chửi. Để mấy ông nó quay lại chỗ của mình nãy. Đánh lôn. Đúng rồi. Đúng rồi, bo lên trên này luôn. Mình thủ đây nè. Lính. Ấy, vừa qua cái có thằng nó chặn lại. Ê, có Tiếng xe kìa, xe nữa kìa. Có tiếng xe ở đây nữa nè. Xe cái cầu bự á. Cầu bự á. Qua cầu á. Là chỗ cũ luôn, chỗ con Trinh nãy bắn luôn á. Đúng rồi. Nghe. Xem xịt luôn.
Ồ, xe này mà tụi em bắn không chết là dở. Má rất ngài luôn. Rồi. Ơi có ai mới bắn cao Con nào vậy? bắn, con nào bắn lên. Chỗ cũ của mình đó, chỗ cũ của mình đó. Ok. Kho kho nhỏ, kho nhỏ. Ủa sao thằng nó kia luôn. Nó bên kia hả? Ơi. Trên đồi á, trên đồi á. Ngay chấm anh nè. Đã chặn mình lại rồi. Ám ông chạy sớm. Giờ Má giờ lại mình chạy chạy luôn qua kìa cái rồi. bo lớn đi. Ôi không được không được. Đi cái bo này được. Nghe biết nữa. Xong. Phải qua cầu rồi, bắt buộc rồi. Còn thằng hồi nãy đâu mấy ông? Còn thằng nãy chạy chạy bên kia rồi, chạy phát rồi. Ui cái lồn gì thế, bắn chuẩn Nó kìa. kìa, 340 kìa. Mẹ mày thấy rồi. 20 nha, 20 gần đá. Bên trái kìa, bên trái cây kìa, Trinh. Má có táp kia. Trong kho có con thằng nha Trinh. Không tới đâu. Bơm cứu. Đi đâu chị? Này thì trời, này thì trời. Trong kho. Bán luôn vậy. Ôi trời ơi, trong nhà chó trong mấy kho. Thấy cái đi đằng sau chứ à? Ui. Sao mà để chết kìa. Nhà chó. Kìa cái đó. Phải lộn giật. Đẩy vô kho vô ơi. Ui. Má lồn kia nó Má móc thế. hoài. Chạy đi, chạy đi, chạy đi. Lộn. VSS. Nhà dài bên trái em. Được chạy vô, chạy vô. Chết rồi. Nó bắn rồi. Hay. Ui nó bắn ai rồi, nó lo bắn ai rồi. Ui. Nhà vuông, nhà vuông. Vô kìa. Cay. Thay vì đã chạy thoát được hay không mà tự nhiên quăng trái khói lên nó nghe cái nó quay lại. Đúng cháy luôn. Hết rồi mà. Ủa anh Khao like trên Facebook chưa? Chưa, để ngày mai anh test em. Giờ là biến rồi chỉnh. Bây giờ anh pin lên cái group nha. Không làm vậy để con ghệ em không khỏi nó khỏi nhắn tin cho em. Đã rồi, rồi. Kêu nó sub rồi nó đặt cái chuông là xong rồi chứ gì đó. Dạ. Chứ em đặt cái chuông trên YouTube rồi. Ừ. Mình chim lên Facebook là mình phải kiềm chế lại, không chửi thề. Không cũng bình thường mà anh. Thì Facebook anh toàn là người quen không à. Xong rồi anh phải cắt mấy đoạn highlight nữa. Đồ má như là anh phải cắt highlight xong rồi anh Thôi. Facebook. Không có thời gian làm clip. Với bọn nó mấy bạn xem highlight của mình nè. Đó. Highlight gì, những pha highlight, những pha để ngu phải không? Đúng rồi anh, cũng là làm mấy clip trò hề á, clip hề hề vô. Nhờ để ngu có để ngu có bằng cấp vậy đó. Dụ giờ người ta highlight là toàn giết người ta không, giờ mình làm highlight mình toàn chết không.
Hồi mà cái thời mà chưa có ai biết về đèn độ á, chứ mà Việt Nam ít lắm. Rồi, chơi Bắt đầu người ta biết về đèn độ rồi nó súng nhau nó stream gì mà đâu không dữ. Mới năm nay chứ mấy. giờ nó nhờ nó cast mấy cái gì đó, cái game trên Giải PUBG á nên ta biết á. Steam Rồi bây giờ ai cũng súng nhau stream. Set máy cái tiếng game mà this game à. bị mất game. Anh bắn thử OMB không ta? Sao anh? Test thử OMB một trận á. Thử ơi. Tại nhà em á mà em lắc lắm nên là anh hai em không có stream được á. Ờ. Chứ đó nó ông nói stream vậy thôi không có ai coi á, coi như là có tụi em coi thôi à. Ừ. Nhưng mà khi mà nó ốp rồi á, qua đêm sau má hơi bị đông anh, giờ lên 80 mấy người, gần trăm. Ông vừa chơi vừa nói chuyện thôi, kiểu như là em với trường thì bắn PUBG, còn nó thì chơi Liên Minh, À. như lộn xì ngầu lắm. Rồi mở con bot lên nghe nhạc, rồi đó một hồi sao sáng ngày hôm sau Có bị bản quyền không? bị bản quyền á không anh? Ủa Facebook không bị bản quyền hả? Không bị bản quyền mở nhạc hả? Không, không bị. Không anh. Hấp dẫn nha. Rồi Bên mở YouTube nhạc mở là nghe, dính hết. dạ, nói chuyện này nọ. Mà cái có cái clip mà em mở nhạc dub á, nhạc À hả? EDM á, À. clip đó được nhiều người nghe nhất, nhiều người xem nhất. Không hiểu luôn nha. Nhiều người xem. Cái tại Việt Nam ta khoái nghe mấy cái nhạc đó. Dạ. Em trên trường hay chết hoài vậy á, vừa bắn vừa nghe nhạc. Cứ cắm đầu lên đẩy. Ôi, mèo đi bụi luôn hả? Rồi ra reset máy rồi. Đó, Túm. Dư cầm BAR nè. em cũng chưa cần. Dư 2 cái luôn. Đâu anh? Lô đi lấy không? Đây nè. Xin cả ông lát đưa cho mình. Ờ, Chữa đi, có ai lấy luôn. Anh bắn UMB à? Cả 98 luôn nè, what the hell. ok, tôi lấy cây cà bét. Cầm tu mi. Bắn cao không ta? Bắn ca đi. Bắn ca thì em có bullet nè. Ta cầm đứng luôn nè, dư quá chừng trời. Bullet nằm bên nhà này nha. Lên và lấy. À muốn lấy đồ ra chiếu lụm nha, xả hàng cái chiếu nè. Dạ. Mèo mèo có đồ chưa? Có kèm mà 4 ở chỗ này nè. Mẹ nó mới vô mà sao có đồ được. Nghe chưa không? Nghe rồi. Nghe không? Bị mất tiếng game ta. Có tiếng game không? Hết rồi, hết rồi. Ô, ở dưới đây cũng có gì nè, không ra đây em lấy đồ. Còn gì cứ ra chiếu lụm. Anh có ấy rồi, có chip bát rồi, khỏi cần đuôi. 351. Nè, chia ra.
Trời ơi 433 luôn nè. Chiến thuật. Mèo cần đồ ra chiếu lụm em. Chiếu là ở đâu anh? Này nè. Đây nè. Ok ok. Ngoài ngoài biển không? Ôi má căng. Chứ trong ruin là như hết rồi. Hết quá trời nước rồi. Dropping, dropping. À. Đi kiếm ba lô 2 cái. SLR. Quên có SR ngoài đó đó. Cho anh em lấy rồi. UMB giờ nó thay đạn làm cái súng yếu à. Alo, Trường mày bị gì chưa? Không, Hết hồn tưởng là mày bị rớt mạng nữa chứ. nhóm cành bùng lai. Ủa chiếu chiếu chấm 2 hay chấm 4 vậy? Bác này dành lấy chiếc bác đâu? Chiếu ngoài kia mà. Chiếu ngoài chấm anh nè, chấm 3 nè. Ồ, Em Trường. Nhiều đồ lắm ngoài đó quá chừng. Nào, ngoài đây nè, tôi đang ngồi nè. ô gần. Ra ngoài này nóng lắm, ra ngoài nóng lắm. Ê, Ừ? đừng đánh mày. Ra ngoài nóng lắm. Rồi. Ôi điệp mẹ đéo có ba lô không ơi, giặt đồ không được. Ba lô hả? Ngoài đây có cái nè. Không ơi. Đây con đâu đây Đây có à? một cái nè. Nhưng mấy cái Bên đó kia, á. bên kia kìa, bên kia kìa, bên kia. Thôi đi. Má. Ở đi. Ê, anh cao mất tiêu kìa, đi theo anh cao được. Có máu nhiều lắm nè. Mèo lấy máu không? Có anh ơi. Trong nhà này nè. Trong nhà dài này nè. Nhiều lắm. Có luôn bằng đằng xịn AR đó luôn. Có cái ba lô 1 lụm hết đồ. Có mấy cái nước không? Đi, ba lô 2 mới được. Bữa đó hai bên nhà bên kia. Nhà của con mèo mới ra. Có hai lon thuốc ở đây nè. Thấy mèo cầm ba lô 1. Nào không để ý luôn. Con lấy ba lô được không? Tôi cũng chưa Sao cầm. sao? À, tôi đâu có gì nhiều đâu, đồ xịt. Tôi kiếm cái băng đít. Nó bán đâu gần lắm à. Ủa mà sao tụi em biết con Good mà qua đây? Bắn random gặp á anh. À. Em với ông mèo bắn thấy tim ai hay. Rồi bắn rồi con không nói gì. Vậy ông cũng chết rồi, tim em với cũng chết sớm. Rồi qua trận sau cũng gặp. À, trận sau gặp Là tiếp chết toàn luôn. lòng quay luôn. Bữa đó là gặp ông Good với ông Nghi á.
Quýt nó ghiền cái game rồi lắm. Game này chơi hay mà. Anh thấy rồi, anh thấy chán chán rồi. Anh chơi tầm 1.500 giờ bắt đầu thấy chán. Đang kiếm Đó, game em khác. chơi tới 1000 giờ là em thấy chán rồi, nghỉ luôn. Ê, xe nó qua cầu nhỏ, xe qua cầu nhỏ nè. Nó qua cầu nhỏ nè. Ok luôn. Ê, canh. Đợi. Nó qua mình rồi, nó qua mình. Đúng rồi, nó đang qua kìa. Dừng ơi, dừng kho. Không có, nó qua. Chuẩn bị chạy tiếp. Nó dừng nó bơm máu thôi, cùng đó nó bơm máu à. Bị qua chứ bị qua. Cho nó qua nha, cho nó qua rồi bắn nha. Qua giữa cầu đi thôi bắn. Ừ. Vui ha. 1, 2, 3. Bắn. Trên xe. Ủa? Còn thằng nữa. Thấy 3 thằng luôn mà. Ê, ở lại kìa. Ngay cây, đúng rồi, ngay cây đó đó. Ừ. Chết luôn à. Chết luôn rồi. Nó yếu lắm rồi, tôi bắn con viên rồi chết rồi. Nó yếu lắm. Tự nhiên vào. Ui, điệp mẹ. Không nào có đạn 4 đó ta. Buồn vậy. Xây rất nài luôn. Thôi vậy bắn vector. Sợ luôn. Mới bo 2 rồi đúng. Quá sợ. Có mũ 2 trong nhà nha. Ủa sao thằng kia lại nhảy xuống ta? Rồi sao nó không chở bò nó luôn mà nó lại đi qua luôn nữa. Làm Thấy mình thôi. mất thời gian, nó thấy mình đâu. Nó đâu thấy mình đâu. Thấy mình đâu qua. Ấy, trong nhà này có. Lấy gì vậy? Có người ở đây gọi nha. Ôi nói xong. Phải luôn. Yếu. Đâu vậy? Trong nhà dài. Trong nhà luôn hả? Ừ. Nhà hay lâu nước, con mẹ nó. Mẹ ơi. Cây đây anh cứu cho. Tới luôn. Em thấy lon nước, em thấy sợ. Vừa nhìn đây. Rồi nha. Ông ơi, điệp mẹ tôi. Đi lộn. Ôi. Cứu nó. Ơi bò giết rồi. Bò giết. Bò giết thì chịu à. Kéo tin là nó ở đây luôn. Đéo tin luôn á. Tiện tôi quay qua đang lụm, tôi thấy có lon nước nó lăn xuống. Tôi thấy đủ quá gì vậy? Chị ta, đáng lẽ nó phải canh lúc mình rút đồ ra nó bắn chứ. Canh mình chạy vô đây mới bắn, phải lồn. Không hiểu. Nó chơi mấy trò đau tim thì. Mẹ. Sợ lên. Không khác gì coi phim kinh dị ha. Đúng rồi. Hồi xưa lúc mà anh mới biết chơi game này á, má giật mình nhảy ghế mấy lần. Kiểu như mình mới biết chơi á, đang tập trung cao độ không, rồi mới đi vô nhà có thằng nào đứng canh nhà nó cam á, nó bắn cái hết hồn giật mình luôn. Bị hoài luôn á. Hồi đó là góc 3 nha, nó không có góc 1 nha, hồi đó là góc 3 only. Cứ ngồi ở nhà nó nhìn ra nó canh mình. Nó chơi game không sợ núp mạnh, chỉ sợ mày núp trong nhà. Mà nó dùng góc 3 nó nhìn nữa chứ, khó chịu. Vừa bay cái vô đầu. Ôi, có đụng xe kìa. Có thằng bị đụng xe nữa. Chơi game chỉ để đấu hài. Má ass kìa. Mà hồi xưa không có leo trèo giống vậy đâu, hồi xưa nhảy cửa sổ rồi nghệ thuật lắm kìa. Trời tụi nó
Nó hợp thức quá, nó cho leo trèo lum. Hồi đó nó chỉ cho leo cửa thôi, không nhảy cửa chứ, nó cho nhảy Nó cửa cho nhảy cửa sổ à, nhảy bình thường á. Đúng rồi. Mấy cái Thì gạch đá này cũng vậy, nó chỉ cho nhảy thôi chứ không cho trèo. nó ra cái map mìa mà. Rồi đầu nó thêm cái phần mà leo trèo vô. Hơn nó muốn cho trượt á, cho trượt nó thôi thua luôn. Trượt giống như ấy hả? Trượt như bắt ảo hả? Apex. Apex, Apex. Dạ. Apex. Hai cái đó thua luôn này, bỏ ghê. Nó trượt thấy sàm sàm thiệt á chứ. Thấy cái game Black Ops nó đã trượt rồi thấy xàm rồi, còn thêm Apex nó còn xàm dữ. Game free mà. Nát luôn rồi, free thử cái nát luôn. Rồi thấy đó nè, bên cầu bên kia xong. Thay. Ôi bao đồ cỏ luôn kìa. Mày đứng yên, Ôi hụt kìa. mày đứng yên. Một xe Ui, nữa cái chết đồ. rồi. Ốp á, ốp. Ôi ốp. Ở trên đồi có. Trên đồi bắn xuống kìa. Rút. Bảy F3. Trượt rút. Rút. Trượt Đâu rút thôi, trượt rút thôi. À, ốp nó bắn. Nó bắn tôi viên luôn nè. 7 F3 Đây nó luôn. bắn tôi viên này. Đó, vẽ giáp luôn. Đỏ luôn. Thằng ốp nó bị bể đầu rồi, cái đầu nó nát rồi. Hau. Sợ lên. Đâu dạ. lại. À, đầu dã man luôn. Một lóng tay. Ủa giáp 2 mà nó bắn vô người mà nó muốn xỉu luôn, còn có 15 máu. Đừng có pick góc đó nha, bể đầu đó, nó ke rồi, đừng có pick. Ôi, nó còn kìa. À. Ôi trên đồi có nè. Tắm đâu. Hụt kìa. Thôi anh ơi. Bỏ ốp bắn lại kìa. Bo đi, chạy bo đi. Tại sao được cái bo này? Giờ chạy sao vậy anh? Nhắm mắt. Chạy trái trên Có đồi khói đó. không? Có khói không? Nhắm mắt chạy đi, kệ nó. Ý, Trên đồi đó chứ nó không trên biết. đời nó bị bắn kìa, bị ốp bắn ngược lên kìa. Trên đồi nó khiều ốp. Đồi giống bo đúng không? Không, ngoài bo. Ốp trong bo. Ở có qua cầu kìa, qua cầu. Cầu nhỏ à? Cái cầu. Rồi thấy rồi, tim nó đẩy qua luôn, hai thằng rồi. Thay. Nó chạy tung tăng gì đó kìa. Ốp qua luôn rồi, ốp đẩy qua luôn rồi. Đi hướng này nè. Anh thấy nó rồi mà nó chưa đứng im. Đi con mẹ mày. Ốp hả? Cái... Ốp á, thằng đó ốp. Không phải ốp. Không phải ốp. Nó qua tới. Thằng đá trước mặt, thằng đá 160. Đâu. Ôi anh ơi. Bắn con này. Ôi chết lâu lì rồi. Đó, nó thấy luôn cái đầu chưa? Xấu quá à. Trên đồi Vô thấy không rồi được. giữa thấy nữa. Anh ốp ơi. Hai em. Nó lùn thế. Ui, Vậy mà không nghe đâu. Anh ốp đẩy lên nè. Nó trong bo à. Ừ. Em hết smoke. Ôi lựu đạn à. Ôi. Anh có smoke nè, anh rải đi nè. Nó đẩy kìa. gai đen kia. Nào. Ôi, lộn rồi. Ồ bắn xuyên khói luôn. Ốp ngay đầu luôn. Đồ chứ. Mày. Anh ốp ngay đầu luôn. Đó, căng. 4 bắn 3. Team trên đỏ bắn phụ mình ta. Chơi kỳ á. Trên đồi như nó đang cứu người hay gì á. Ê, con ghẻ em cũng kêu kìa, kêu anh livestream Facebook á ha. Ừ. Đây có nhiều người coi hơn. Ốp I8. Để ba anh test thử.
Bắn đau thiệt đó chứ. Mặt giáp 2 nó bắn một cái còn 15 máu à. Bắn cái luôn. Hồi lúc mà trước đó kìa bắn vô giáp là chết luôn. Hồi bản 27 á. Ghê. Hay á. Bản 27 nó búp cái ốp quá đà á. Mặt giáp 2 bắn cái đùng chết luôn. Khỏi kê cái đầu. Bây giờ chuẩn bị ra cái súng lục nữa, chuẩn bị có trend mới rồi. Cái số lục tàu lao bắn vô nón 3 bắn 2 viên chết. 2 viên bể đầu. Đúng gì ghê vậy. Đạn năm Mà đạn 4 nữa chứ. Chuẩn bị ra cái đó. Chẳng thà đạn 7 mình nghe còn có lý chút. ban đầu cứ tưởng DE đạn bắn. Anh tưởng đạn 7 anh đọc một hồi nó là đạn 4. Đạn 45 á. Chắc nó thấy có cây Anaconda cho đi chung đạn đó luôn. Cái kia mà bắn 3 viên mới chết, mà cái này bắn 2 viên là hơi bị dân. Hơi bị kinh. Eagle thiệt ngoài đời 4 Hả? Chơi trong Last Squad á, cầm đi gỗ. Bang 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 bang. Ra xuống là lụm cái Eagle trước, như là cây cái gì trong Apex á. Bác nó có cây súng lục cũng bá đạo lắm. Wingman à. Wingman đúng rồi. Winman á. Man here. Hồi lúc mà mới ra anh cũng chơi được mấy giờ, mấy tiếng á. Cũng chơi được 8-9 tiếng gì. Không thấy nó xàm xàm không chơi. Bây giờ nó gãy luôn. Chơi em với trường giết được người vui như chó vậy. Mà cái game nó giết người coi khó giết người lắm nha. Nóc xong rồi lại cứu, mà cứu lẹ nữa chứ. Đúng rồi, khó lắm. Có 10 giây cái hồi xong. sinh nữa. Mà đã vậy bắn nó nóc xong rồi nó tự hồi sinh nữa chứ. Cộng thôi thì nói gì, nó có cái siêu đỡ đạn đó chứ. Có skill. Tiên tiến khoa học á. Ráng bắn cái mốt mình tham gia giải nha. Giải nữa. Mới có thời gian không. Sắp tới lộ lỡ ra cái chest anh nó đâu chơi game này thường nữa đâu. Dạ, từ từ anh, em nghe tiếng gió không mà em không nghe tiếng Anh xíu. Tắt tiếng trong game em, mỗi lần bài á ông tắt tiếng trong game á. Còn Trên trên mờ đi. còn trên mờ á. Nhưng mà rớt xuống nhớ bật lại nha. Đúng rồi, tắt rồi. Không nghe gì luôn á. Em để em bị bắt luôn đi. Để em luôn. Thôi, khỏi mày. Ồ đây em bắn xong đó hỏi sao mình chết. Một team. Team rồi. Không, hai team nha, hai team. Ok. Good luck, have fun. Đéo có súng. Đéo thấy súng không? Nói như là- Má có cây dao không vậy? Ui. Đau thực sự. Ủa chẳng lẽ trên đây có một cái súng nữa? Rồi ăn liền luôn rồi độ. Mấy trên đây có cái súng không là thấy ăn liền rồi đó. Súng không, khoan từ. Ủa ở đây có người không xuống được. Thua luôn. Phải liền thiệt. Nhảy xuống không? Đâu đó, tôi nhảy xuống đó nha. Nhảy xuống không? Tôi xuống với ông nè. Thì tôi Ok, một cây tôi có không? súng rồi đâu. Nè, có cái đây nè. Xuống đây. Anh có súng rồi, anh có súng rồi. Dưới hầm ơi, dưới hầm. Anh đang nhìn nè, anh đang nhìn nè. Xuống đi, anh đang nhìn nè. Anh nhìn cái cầu thang chính đó. Không đi đâu. Ồ súng gì yếu dữ người ta bắn gì không chết. Con sau này con học cắt tóc mà. Con không đi đâu. Chơi đó em. Ôi con làm biển lắm.
trong đây nè. Dưới hầm, anh nghe dưới hầm nè. Bên trái. Nói như lỗ đít này. Một nhà vòm á, nhà vòm còn. Biết rồi, để gì nghĩ. Ôi, Ê, máy máy rồi chứ đâu. Rồi chết rồi. anh giáp 3 nha em. Chuyện với cha tôi không nghe hết. Cha bắt đi làm hàng. Thằng này là tôi giết luôn á, còn ai nữa không? Hết rồi. Messi luôn á. Lia. Ok. Thôi mình giáp 3 rồi mình chết nó. Ba nàng bắn này. Alo. Tại sao? Trai đi. Sao? Ê, có IK nè, ông eo ơi. Nghe tôi. Đó là lần đầu tiên trong cuộc đời luôn, trên nóc nhà có một cây súng. Thiệt luôn. Mày 4 thằng có một thằng có súng à? Ừ. Rồi phải chạy xuống dưới rồi. Mà Ít hên khi tôi nào ở dưới nữa. ít khi nào mà trên đó có một cây nhiều. Lần đầu tiên thấy trên đó có một cây súng. Kiểu như đúng xui luôn. Mà như anh thấy người Việt mình khoái chơi map này lắm nha. Sun Hawk nè. Đúng rồi đó anh. Kiểu như là muốn Bắn nhau. kiểu như muốn gặp người Việt Nam đúng không? Cứ Sun Hawk là sẽ gặp. Con này dễ. Ê, trước mặt anh nè, một thằng. Cứ rồi anh. Ừ. Yếu à. Ngay trái bom anh quăng luôn á. Ok. Nghe đá kìa anh ơi. Ừ. Sao đá này nè. Một viên rồi, một viên. Trời ơi. Ủa sau lưng nữa hả? Ở đây có. Tưởng có mình nó. Thôi má. Quá dở. Cái chỗ trên chấm á. 115 cũng có luôn. Hai thằng, hai bên luôn. Dở quá. Anh tưởng có mình nó. Không sao đâu anh. Tại nãy cái hàng bắn em á, nó nằm. Nên em không thấy. Cái chừng em bay lên em thấy nó nằm. Má toàn dân ninja không? Nhẫn giả.
season hoài nó không lên điểm. Nó hết rồi, hết cộng rồi. Giờ bắn cho vui luôn. Bắn vui. Anh còn 200 điểm nữa là được 6.000. Không, nó không cộng điểm nhưng mà cái trận mình chơi vẫn cộng anh. Không được cái dù. Được bộ râu. Được bộ râu. Đổ váy à. Lồ anh quăng ra cái gì nó lấy à. Lấy hết luôn rồi. Rồi nó thoát ra luôn rồi. Nó lấy bộ đồ vàng xong nó thoát ra luôn. Phải lồn. Ê, cái thằng Việt Nam gì nè, nó thấy áo con chuột nó lại nhìn hoài luôn nè. Này Việt Nam gì nè. Rồi nó đấm cờ hoài luôn, thằng đó là nãy giờ. Ồ, Ribbon. Thấy là phải rót liền. Má, anh Hùng Sadio, lâu quá rồi chưa chơi gặp nó. Nó lộ bắn hay quá luôn. Tiếng tiếng gì vậy? Tiếng chào animation á. Nó ra mấy cái animation đó có ai xài đâu, phế vãi liền. Cái quỳ á, quỳ lại. Cái quỳ hả, ok á. Mình giết nó xong rồi mình quỳ nó. Thử rồi, má nóc thằng không vì. Vừa quỳ xuống chưa kịp ngoi đầu lên nó bắt cái đùng chết. Mày đang nóng rồi. Cái đồ súng anh. Sao game này bạn chơi nó. Ba bạn thằng Việt Nam chơi like cái Super Bowl á. 300-400 thằng coi. Liên tục tới luôn. Úi chà. Bên đây có vẻ đông nhỉ. Hơi một team nữa. Ui, nó vô nhà ông Đỗ Đích với ông Defend kìa. Nhà lầu 2 á. Chưa. Lầu 2 coi chừng á. Ok. Ôi Má. xuống 14 luôn. Mẹ mày. Trên lầu 2 đang ke. Ồ, táp ngay đầu luôn, kinh nữa. Bỏ nha mày. Qua liền.
Bò nó qua nghe tiếng chân rồi kìa. Chơi sao? Không phải cây xung đột. Chơi luôn. Nhà kế Ôi. bên nè. Đúng rồi, đúng rồi. Sao canh cầm ngang qua. Qua đây. Ê, Cửa, ê, cửa, ơi, cửa, ơi, cửa, Nó cửa, đi cửa. trên, nó đi trên Đi nè, chơi đây nè, nè. đi đây nè, đi đây nè. nè nè cầm súng lục lên ra Một đây. cửa ra một cửa ra. Ôi hôi. Ôi. Thấy đạn kìa, thấy đạn. Ôi. À, lỗi tôi. Má nãy nhớ dạ đạn rồi mình Cầu thang, cầu thang, cầu thang. Đạn ơi đồ. Đạn nè. Hai. Ồ, thiệt Mà bắn tình. hết chưa bên nào mà. Tôi thấy ông lỗ đít ông bay luôn. Cầm cái súng lục mà. Má nãy nhớ gài đạn cái màu 4 bên nhà kia mà ta. Từng ia ia ô. Cái group mình đang try hot ghê không? Ủa gì mà chỉ có mặc váy hả em? Phải Xả xui à? phải Ủa mốt nhảy đu tường rồi bấm cái gì cho nó đu tường ta? em nghĩ cũng nhấn dấu cách 2 lần. Kiểu như nhấn dấu cách của cái này lên thôi. Ồ nhảy xong rồi gần tới tường mới cho cách thêm nữa gì. Em nghĩ là vậy. Vậy anh phải bấm 2 nút khác nhau hả ta? Để chuẩn bị thêm nút khác nữa rồi. Tại vì anh cái nút leo của anh là nút khác, nút nhảy nút khác. Không có xài chung. Hồi xưa xài chung bị accident lần á. Mình muốn nhảy lên cái bậc thềm này giờ nó leo qua nó tuột xuống đất. Ủa anh dùng chung phím hả? Hồi xưa anh xài chung phím là phím cách á, nhưng mà bị accident á, lúc mà muốn nhảy lên tường đứng nhìn xuống á mà nó leo qua tường luôn, rớt đất bị bắn chết. Cái sau này mới đổi. Đổi là nút leo tường với lại nút nhảy riêng. Không xài chung. Em xài chung. Xài chung dở bị accident lắm. Chơi không quen. Này đâu đây? Đây đi, lâu quá không về rồi. Tôi quá về là chắc chắn là Hà tính. Ủa? Cái nhà mình nhảy á, nó khó thủ đó. Tại hai bên nó trống trơn à. Em hay thấy nó hay nhảy cái nhà gần gần. Nó nhảy nhà nằm ngang với lại cái nhà đôi á. Nhà đôi thì dễ công, nhà nằm ngang thì dễ thủ. Hai team. Ủa? 3 team. Đó, nhà đôi quá chừng kìa. Ok.
Nhà mình lia. Rồi, giáp 3 này. Súng rồi. Có ai rất trễ kìa. Có hội lẹ vậy. Nhà nằm ngang. Má thiệt ta. Mình bắn bể đầu nó mà. Anh ở trên lầu á anh. Ở trên lầu luôn. Còn cái góc này. Cứu được đúng không? Cứu được, cứu được. Ở bên đó kiểu như là người phát lệnh để bắn nhau á. Bắn căng thì Nếu giờ phát lệnh cái đùng cái là súng cho bắn. Sớm đồ. Rồi, kiếm cái nón cái. Không nhà đôi chứ. Nhà đôi đi. Nhà đó khó không á. Tới. Bụp. Mà không có đạn. Không dám công lên để chạy trên kia lấy đạn. Có đạn 5 nè, lấy không? Không sao anh được rồi. Anh có đạn 5 nhiều anh không có dùng. Tụi nó qua kia nó bắn nhau hết rồi anh ơi. đúng rồi, như nó lút xong hết rồi, nó qua kia rồi. Nhà cộng phải không? Qua nhà cộng á. Chắc hoa có ai không? Sẽ Rút hết hết rồi. Qua nhà cộng á. Còn cái AK hình đại bàng á. Nón Các 2. bạn ơi, cái đó con gà. Có nè, nhà cộng có, nhà cộng có. Ở giữa có luôn. Ừ. Dưới chân em nè. Ui đéo nóng kìa. Coi chừng bể đầu, cái đầu cái hướng mình nhìn thấy cái đầu á. Bên trái á. Nó chạy qua rồi. Trong khu nhà, trong đây có đó. Mèo mới chạy ngang qua mèo. Ê, À, cái thằng liền này nó bắn mình 2 lần rồi nha. Nó công lên kìa, Trời ơi. Công lên đó. Hay. Còn thằng nóc anh nữa, còn thằng nóc anh nó còn sống. Nó nằm nhà nằm ngang á. nó bắn ca. Thấy rồi. Yếu rồi. Ngay nhà, ngay. Đi đâu không? Không thật quyết. Ngay cái set nhỏ, cái thùng sắt nhỏ. Đang hiu rồi. Rồi, sau khu nhà. Nhà chòi á. Ôi ta. Ồ, nó gạt luôn kìa. Vãi liền thiệt. Bị dắt. À, gạt. Mình nó không gạt bồ nó gạt bồ mình. Thiệt chứ. Bắn tiêu. Bị dắt với đau. ATB gì nữa. Tiêu mà gạt. Có cấp 6 dưới này nè. Mình nó cố tình mình không gạt bồ nó rồi. Có cái ca nè. Té con này 3 bình máu. Chơi fair play thế thôi chứ. Dân tình. Mặc đồ À, đẹp. tại nó biết em nên nó gạt em. Có khi nào Việt Nam không ta? Ở Việt Nam á. Nãy bộ đó Việt Nam á. Nhỏ Việt Nam nhỏ mà, vậy đó. Việt Nam. Hay gì phền gạt. Chó vậy. Nó như ngàn năm giết được người á. Má ghi điểm mẹ team này danh sách đen liền. Knock xong nó gạt luôn.
Nhặt ngay tại chỗ luôn. Đứng đè luôn anh thấy mà. Nãy tôi đứng ở trên tôi bị cái cạnh ở trên tre đó lại không thấy thôi bắn. Cục xúc quá. Anh tắt móc đi. Có cái ca nè, ai xài không? Có M24 rồi. Có phụ kiện gì không? Kiện hả? Không có không anh? Con đạn dưới AR. Thôi đi, qua tắt móc cho. Ủa anh Khao, anh có xài 2 màn hình rồi đúng không? Anh xài 3 cái. 3 cái. Vậy là anh gắn 3 cái vô cái card màn hình luôn hay là Đúng rồi, chia vô Đúng rồi, các, đúng rồi. gắn 3 cái vô card màn hình. Card màn hình anh có 4 lỗ luôn mà. Ủa anh thấy nên gắn vô card màn hình hết hay là chia ra một cái card máy rồi cái card màn hình? Tại em đang xài 2 cái nè. Biết Em- chia vậy đúng không? Em xài 2 cái luôn hả? Em xài 2 cái card, em gắn- 2 card màn hình luôn hả? Không không, em xài hai màn hình, chứ không phải 2 card. 2 màn hình em cứ gắn chung một cái card được không em? Tại em gắn một cái vô card màn hình, một cái vô cái máy vậy. Ờ. Ca màn hình dành cho chơi game. Ê, bên phải mình nó băng qua đường kìa. 2 thằng. Thấy. À, let's go. Top 2 rồi. Mà mới thầy Ca giáp đâu vậy? 2 để bắn cho hư. Chân tích cực quá. Trời ơi, nó lẹ hơn mình má, không tính đam. Anh chết 3. Ha! Kêu. Kịp. Anh ơi. Ủa lia luôn hả? Lê. Anh chết 4 nữa, cái vòng tròn nó đi lần nữa luôn á, phân nửa luôn. 4 giây hay 5 giây gì á. Bấm trễ nó nhịp. Nó không bị gây đam. Anh gắn hết, anh có 3 cái nè, anh gắn hết vô card màn hình của anh luôn á. Để card màn hình nó tới 4 đến 5 lỗ cắm luôn. Anh xài cái gì không? 2070. Ôi cảm mạnh. 3 4 chiếc tay 3 game qua ghê. SLR ở đây nè ông. Đó rồi. Cho tôi Sáng bên ship. này nè, kéo thẳng xuống dưới luôn. Kêu. Thằng đó nó quăng đồ. Sao mình lụm sao? K98 ở đây luôn nè. AK đây. Ê, có thằng nữa. Lẹ. Lẹ. Nhà dài yếu. Cao. Hai thằng, anh thấy 2 thằng rồi đó. Thằng trong nhà dài, thằng sau nhà chó, 2 thằng nhà dài rồi. 2 thằng nhà dài. Em qua cái lỗ. Ý, nó ném lại hả? Đó, men ơi nóc rồi kìa. Mẹ rồi. Còn thằng nữa, còn thằng trong nhà dài có thằng. Ủa không có. Không có. Em ở trong nhà dài nữa, không có nữa. Em đang ở ngoài. Dưới cái đồi xíu. Có thằng đau nữa đây à. Lần đó anh nóc á. Nào đó. Kể trong nhà nhỏ, kể trong nhà nhỏ. Thế nào hết. Ủi, What the fuck? em chọn lựu đạn chút nào á. Em chung trong nhà dài nè. Đây nè, đúng rồi nè, nhà dài nè, đúng rồi. Con thằng ở với 2 thằng là đủ rồi đúng không? Anh thấy 2 thằng á, nãy anh thấy là 2 thằng.
Biết bò nó đâu, không biết coi chừng nó móc lớp mình nữa nha. Rồi tụi nó từ khao ra. Má này cầm nó cây M24 đẹp ghê luôn á. Wow. Chết rồi nha, đứng nó nhìn cái M24 của nó. Ở giáp 3 nè. Ê, để em bắn vô đầu nó lấy giáp 3 nha. Có giáp 3 Ừ, nè. giáp nó bể rồi, nãy anh bắn vô người nó. Có thằng này nó nằm vô vọng luôn á. Ừ, không biết bò ở đâu, không biết. Hey, hey. Hello, hello. Ui chết luôn rồi. Chết luôn rồi. Giấy. No hop vậy bay. Xa. Hay là bò nó đi đường khác. Đấm cho một cái. Nước nhiều lắm nè. Quá chỉnh. Bo. Nào dù qua đường. Trời ơi, đồ anh có nhiều nước lắm, ai cần nước không? Ừ đúng rồi, lắc qua đường bị bắn. Em 444 anh. Thêm một cúng chích. Tôi nè. 444 hả? Anh 4616. 7 lô 16. Nó không có lựu đạn. Lấy không? Cho nè, 16 bình nước. 6 chai thuốc. Em có lựu đạn với mì khói không có. Anh có 3 khói, 3 trái nổ nè. Em có gì luôn. Chia ông lại đây chia cho. Không anh lấy từ từ lút từ từ vô anh ơi. Như có tiếng xe hay tiếng máy bay ta. Tiếng xe, tiếng xe. Đi xe, đi xe, đi xe. Nó kiếm mình đó, nó kiếm mình đó. Không nó chạy rồi. Ủa vậy hai thằng đó là hai thằng nhảy lẻ hả ta? Ơi chạy qua đường đó, chạy qua đường đó. 235, 235. 25, 25. Ok ok. Ủ 3 luôn, thằng này nhặt thính rồi. Chạy tầm 220 rồi nhá, đòi vô bo đó. 20 ok ok. Rồi thấy rồi, thấy rồi. 220, 6x, Qua đúng không? 6 đúp, Đây, S đúp, S đúp. 215 á. Ừ, S đúp. Đó, nó đó. Ui, bắn lại kìa. Rồi thấy rồi, nó thấy rồi. Thấy mình rồi hả? Nó thấy mình rồi, nó thấy mình rồi. Nó thấy mình rồi. Mấy thằng vậy? Bắt gì vậy? Còn thằng nữa, còn thằng nữa. Đây nha, có team trong nhà nha. Tìm khác hả? Biết nữa. Còn Cùng hai tế trong nhà mà, nữa. cùng tế mà. Hướng S, hướng S. Còn hàng nhà dài, còn hàng nhà dài nhá, còn hàng nhà dài nhá. Ai quăng khói vậy ta? Không biết nha. Đây ông Quang. Rồi tụi nó ngoài này nè. Ê, Cái thằng anh nóc chết rồi. ủa để em. Rồi thấy rồi. 240, 240, 235. Đấy đây. Cho luôn. Hay. Con team nhà sau lưng nè. Ủa hai team khác nhau à? Hai team khác nhau, cho nó cứu được quá. Nãy em vừa đếm kill ta. Yeah boy. Chết rồi mà, nè thằng nằm chết rồi nè. Chết luôn à. Cùng tem. Hồi nãy em nghe hai tiếng súng ta. Quá loạn. Nhưng mà mình cứ nó sao ta? An toàn. Vừa lúc thì nhìn đó. Hai thằng này tôi bắn ở đâu nữa. Vừa lúc thì nhìn. Bây giờ mình gần nhau đi. Ủa không nhớ xác tụi nó đâu không? Có con thằng ở chỗ này nào? Ngay cục đá 235. Bắn Dạ. quên luôn. Đâu ngoài bo kìa. Nghe bụp kìa. Trên này rồi đúng. Đúng rồi, trên này nè. Đúng rồi đó. Rồi một thằng ở dưới đây nữa mà dưới đây đồ nghèo lắm. Đi 6 cặp bag. Không chưa đi nha. Có lựu đạn, có khói vô không? Nó chọi hết luôn rồi không? Nó chọi ra hết rồi. Hai thằng nãy nó chọi hết luôn rồi. Còn Có bao nhiêu chọi hết luôn à. bo luôn em ơi. Trời ơi, bo xa dữ. Thôi đi vô. 16 bình nước này đủ không ta? Nó dục hết Ben killer rồi. Mệt luôn.
Uống nước cho nó lẹ. Team nào giết được mình giàu kinh. Giờ lắm Đi xe luôn. mô tô nè, tưởng đâu có hàng nào ngồi, thấy lắc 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 lắc. Mấy vẫn thắc mắc nha, hai thằng bồ của thằng kia ra mất. Hai con bò có tắt móc mất tiêu. Không, Áp- hồi nãy áp nghe ca. tiếng súng ngoài bo. Ếch kết đúng không? Ừ. Bụp á, nãy có la lên là có tiếng súng ngoài bo. Bắn em nữa nghỉ à. Rồi, ok anh. Này luôn. Quá. Kệ. Bên anh 4:30 sáng. Nó đùng. 2:34. 2:34. Cam à. Ủi, đủ bắn. Nhà bắn. Nhà thấy được tới đây luôn hả? Căng vậy. Ở trên đầu nữa, ở trên bút cam rồi mới thấy. Đúng Nhà- rồi, đúng nhà- rồi, nhà đúng nó rồi. sợ nha. Nghiêm Thấy rồi, đi. kệ. Pick lần nữa coi. Để qua đây cái, để qua đây canh coi có người không. Rồi, bo xa kìa. Đi sát biển luôn. Má bo này còn 16 thằng nữa. Nhau đi. Ê, có thính trên đầu. Có thằng lụm thính luôn, có thằng đang lụm thính luôn. Trời ơi, vừa mới nói luôn má. Nó thấy mình nữa. Táp anh rồi. Nó thấy rồi. Kéo bên anh luôn hả? Cái team Ôi, team nhà chơi Iran nè. nó đi đường nào? Chưa thấy nhà chưa đi nha. Ôi, nó chạy ra ngoài rồi anh Khao ơi, có một thằng đang chạy ra ngoài. Đúng rồi, nó chạy hướng này anh. Ừ, thấy rồi, thấy nó. Chui bo anh ơi. Khó. Đúng rồi, tụi mày bắn nhau đi. Anh Khao lộ rồi. Bây giờ Ủa em clear nữa. Trên đỉnh mình á, trên đỉnh đầu mình có đó. Giờ bút cam nó phải ra đường nè. Gần đó. Khu nhà, thấy. Hay. một thằng đây nữa. 115. Kê bút cam nha, bút cam chuẩn bị qua nha. 95 nha, xa tí. Anh ơi, một hàng gần mình nữa, 120. Ừ. À. Rộng quá. Hello ơi. Spot hơi cứu không ơi. Có smoke không ơi. Nó không thấy mình đâu. Tầm 115 có team nha. Ừ. Nãy em thấy hai thằng. Trên đầu. Ui, tha mình đi bạn. Bên trái mình là nhà Vương đang đẩy tới nè. Bên trái. Gần quá rồi. Eric. Ôi rồi xong rồi. Mẹ mày. Kèm. Trời ơi, còn team cuối luôn hả? Máu yếu quá. Cấp 2 hơi bị nhiều đó nha. Team bút cam nó đẩy ra luôn mẹ, khốn nạn thiệt. Tí nữa là địch con mẹ mình lấy top rồi. Má không bị thằng kia là ngon rồi. Đầu ấy bắn xuống nó chia team ra hay quá.
Ừ. Rồi, Rồi đến game cuối nghỉ nè. kìa anh. Ừ. Em cuối Cho đây ông căng thật. nó đẩy vừa đúng lúc luôn mà. Ghê. À đâu, cái team đó đâu phải team bootcamp. Cái team đó là team lụm thính. Nó đưa team bootcamp. Đúng rồi, mèo bắn thằng cuối cùng thằng lẻ. Xong rồi anh lên bắn lại cái thằng bộ đồ khỉ là bồ của nó. Ồ, team bootcamp em lên giết được một thằng á. Thằng nó chạy từ bootcamp lên á. Ừ. Biết á. Xong rồi anh bắn Giỏi. được bồ đồ khỉ đó. Là ba thằng kia nó gần mình nó đẩy qua, đúng rồi. Team nó team lụm thính. Có cái đầu lại. Cái team Paris là cái team của tụi mấy thằng mễ á. Ồ, cái mễ à. Ờ. Ê, báo em gặp hoài luôn. Ừ, anh có coi stream tụi nó. Tụi nó nói tiếng mễ. Spanish. Chính là smart này. Team nó có hai thằng là stream trên Twitch á. Mà quên mất tên thằng nào. Ghê. Ở đây. Chưa đếm nữa. Tàn như công phế. Rồi nó không đếm đâu em ơi. Đứng số 72. Đứng 72 luôn. Đó, vô kìa. Gặp bạn cũ. Độ Rồi, hay độ ta. đếm rồi. Cái bài đó hồi mới ra đi vô cái group nào cũng thấy tụi nó nghe. Nam thanh niên rủ bạn gái nhảy cầu tự tử. Nam thanh niên nhảy trước. Bạn nữ sợ độ cao quá leo vô. Phải rồi. Hay hay. Nói sao nó dở ha. Gặp anh là anh buộc dây rồi, anh buộc dây chân hai đứa lại với nhau rồi. Nhảy như kiểu bungee á. Như kiểu bungee á, giờ mình nhảy trước là mình phải kéo nó theo thôi. Còn nó mà cao tay hơn nữa nó đem theo cái kéo nó cắt. Bạn nữ ở lại khóc xỉu, khóc té xỉu. Bị điên à, tự nhiên đi tự tử. Kiểu nhà cấm đó không cho yêu hả? Nghĩ đây luôn đi. Kìa anh. Em cứu nha. Chết em ngủ luôn. Nói ra game là anh chơi cũng 2.000 giờ ít đâu. Bữa ngồi buồn buồn chắc là thấy chơi được 2.000 tiếng. Đi bóng tim Có con mà. tim à. Rồi. Rồi hết. Nhà đòi hết luôn. Và nhìn đắt đắt xung quanh là cũng có mấy hàng nhảy lẻ. Nên là nè, cẩn thận.
Nó nhảy cửa ra nè. Ơi, Rồi, bây giờ thôi. Go. nó nhảy cửa ra hết quái luôn. Đi qua chơi đó. Tôi có lựu đạn nè, từ từ. Nhà đâu? Top 1. Ơi, một thằng nhảy ra. Có hàng này không? Váy luôn. À, nó chạy ơi. nhìn đằng sau nó luôn. Quá luôn. Nó nghe tiếng tôi, nó nhảy làm sao? Còn nữa. Hàng trên. Confirm ha, còn nữa đó. Không ăn ok. Tại em không có đạn. Giết. Còn đạn gì? Đạn 7. Đòn bẩy anh không có. Hai kia nhảy nhà chữ thập hay gì á. Có thể. Mà ở đây Ơi. 3 thằng lẫn. Anh có đòn bẩy nè. Còn thằng cuối. Có thể trên đây nè. Nước trên đây nè. Địt mẹ bước vô chết. Đi chung. Đi chung. Trên đây à, có thể. Đi. Con nào hết. Chưa thấy ai nha. Nãy đếm đủ 4 thằng luôn. Ừ. Nó còn nóc, tức là còn không sao. Vòng lấy núp đây thôi à. Xếp hàng. Sao nó kê góc nào đó. Thấy 4 thằng nó nhảy trong nhà luôn cơ mà. Ai còn đòn bẩy không? Anh có nhiều lắm nè. Trước cửa nè. Không có. Ok, em Ai lên đây check với em. đây, tôi lên. Mà nó quăng đạn ở đây luôn nè. Phải lồn thấy không? Không, nó Nóc chạy. nhà không ta? Nóc nhà không ta? Góc nhà nãy em nhìn thoáng không? Chia hai nha, 22 nha. Để em đi chiến trường cái. Công là nát đau đóng luôn. Barrick có. Chỗ này trống quá. Nó không có ai lút đây á. Đi Madrid đây rồi. Ê em nghe đó nè, ngoài đây đâu? Ở ngoài đâu? Đâu. Nhà chữ thập ở ngoài. Hướng vô. Còn Ui, tim kế. Bò xuống em. Má. Ôi, team 2. Ui. Nóc được thằng. Team mình nhìn tên quen nha. Nóc được thằng. Cái hàng số 1 gặp hoài luôn á. Thằng tên quen. Số đi ngủ sớm rồi. trước chứ đâu. Ừ đúng rồi, số 1 mới gần trước á.